Kiếp này tái sinh, Lê Hoa lại gặp người đàn ông mà cô căm thù tận xương tủy. Kiếp trước, cô đã chăm sóc Lý Hữu Tài chu đáo. Nhưng Lý Hữu Tài lại vì muốn lừa tiền bảo hiểm lớn, đẩy Lê Hoa xuống vực núi. Tin tôi có việc gì? Lý Hữu Tài luôn có ý đồ với Lê Hoa. Ánh mắt nhìn cô đầy tham lam. Lê Hoa, Dư Xuyên có phải đánh cô không? Cô định bỏ đứa con của anh ta à? Anh ta sẽ không tha cho cô đâu. Bố đừng sợ. Gặp khó khăn có thể tìm con. Dù bố gặp khó khăn gì, con cũng sẽ giúp bố. Cậu nói linh tinh gì vậy? Chúng ta không nói chuyện đó. Dư Xuyên không phải người tốt. Khi biết cô muốn phá thai, anh ta la toáng lên khắp làng đòi giết cô. Tôi lo cho cô. Dù sao chúng ta cũng từng là bạn học. Hừ, vậy thì tôi thật sự phải cảm ơn sự quan tâm của cậu rồi. Ông nội của Dư Xuyên chính là thổ phỉ chiếm núi làm vua. Ba đời nhà họ đều có tình khí xấu. Nếu gặp phải điều gì đe dọa đến sự an toàn, thậm chí là tính mạng của cô, nhất định phải báo cho dân làng. Chuyện đời trước tôi không nhớ rõ lắm. Nhưng tôi nhớ ông nội và bố cậu đều là rể nhập gia mà. À, tôi. Cậu không phải đang dạy học ở trường cấp 3 sao? Sao lại đột nhiên về quê rồi? Tôi về để xây dựng quê hương mình tốt hơn. Lê Hoa suýt bật cười. Thật sự mặt dày quá. Tôi vừa từ chỗ trưởng thôn về. Ông ấy nói đội sản xuất thiếu một kế toán. Hỏi cậu có muốn làm không? Kiếp trước, Lý Hữu Tài làm kế toán, vì biển thủ công quỹ mà bị tù mấy năm. Cho nên Lê Hoa mới để dành vị trí này cho anh ta. Chuyện kế toán tính sau. Tôi thấy phát triển ở phương Bắc cũng không tốt lắm. Lê Hoa, cô có nghe nói về thành phố Quận chưa? Lời của Lý Hữu Tài khiến cô bất giác lạnh cả sống lưng. Đây chính là nơi cô bị hại chết ở kiếp trước. Lê Hoa hít một hơi thật sâu, cố gắng bình tĩnh lại. Thành phố đầu tiên khi ra khỏi cửa quan phía Bắc. Khi đi học, tôi từng xem bản đồ. Tôi có một người thân ở đó. Họ nói nơi đó rất tốt, phát triển nhanh hơn phương Bắc. Nếu cô có trình độ học vấn, có thể thử xem. Lê Hoa sợ rằng nếu tiếp tục trò chuyện, cô sẽ mất bình tĩnh, liền vội vàng rời đi. Phụ nữ mập mà vẫn đẹp như vậy. Tôi chỉ thấy mỗi cô này thôi. Gầy chút nữa thì tốt. Anh Lý Hữu Tài quay đầu lại. Người mà anh đợi đã tới. Anh Lý, Lê Hoa thật quá đáng. Phá hoại danh tiếng của tôi. Giờ tôi không thể sống yên ổn trong làng được nữa. Mặc dù Vương Phân Phường đã nhờ người giúp cô ở lại, nhưng danh tiếng đã bị hủy hoại. Hữu Tài ca, chúng ta khi nào cưới đây? Em đã là người của anh rồi. Nếu anh không còn em, tương lai em biết làm sao đây? Không gấp, đợi anh có công việc ổn định, cũng có thể cho em cuộc sống an ổn. Lý Hữu Tài nói những lời ngọt ngào, nhưng trong lòng đang tính toán cách đẩy cái gánh nặng Lưu Lạp Mai này đi. Lê Hoa trên đường về nhà, tim đập thình thịch, lòng bàn tay lạnh ngắt, thở gấp liên hồi. Lý Hữu Tài sao lại vô duyên vô cớ nhắc đến thành phố Quận? Thành phố Quận cơ hội nhiều hơn bên này. Điều này không đúng. Chẳng lẽ anh ta cũng tái sinh? Cứ nghĩ đến đây, Lê Hoa lạnh cả sống lưng. Đột nhiên một giọng nói cắt ngang dòng suy nghĩ của cô. Lê Hoa, chỉ thấy Dư Xuyên ngồi trên hàng rào. Trong tay còn cầm một miếng thịt lợn to. À, phiền chết đi được. Có cửa không đi, lại leo hàng rào. Không phải đang vội dỗ cô sao? Cô thật vô lương tâm. Vào nhà mau. Bước vào trong nhà, Dư Xuyên lấy ra vài tờ tiền lẻ. Cộng lại cũng được mấy đồng. Đi mua sườn rồi, còn thừa nhiều thế này. Các người giỏi thật. Thật sự giỏi. Nếu không nhảy nhót leo hàng rào thì còn giỏi hơn nữa. Mẹ vợ và Kiều Kiều không có ở nhà. Hay là chúng ta? Tớ vừa nhìn thấy Lý Hữu Tài. À, tên khốn vô liêm sỉ đó định làm gì? Lý Hữu Tài nói rằng cậu biết tớ đi bệnh viện phá thai, rồi la toáng lên khắp làng đòi giết tớ. Tớ đâu có la toáng lên khắp làng. Hắn bịa đặt. Nhưng cậu cũng có khả năng khiến người khác tin lời đồn. Dư Xuyên im lặng. Anh ta biết Lê Hoa đang nói về mình. Cậu đừng không phục. Tôi nói đúng sự thật mà.
Mới gặp vấn đề đã. Đập đồ, 3 câu 2 câu đã hét lên đánh giết. Người ta nắm được điểm yếu của cậu. Lợi dụng điều này để tung tin đồn, nói ra 10 người thì 9 người tin. Vậy tại sao cậu không tin? Trước tiên, tớ tin cậu sẽ không làm vậy. Thứ hai, lời của Lý Hữu Tài có chỗ mở rộng. Hắn nói cả làng đều biết rồi. Vậy tại sao mẹ tớ lại không biết? Trong làng không ai thông tin nhanh bằng mẹ. Chỉ có một cách giải thích. Hắn nói dối. Lê Hóa kiếp trước chỉ lo sợ hãi, chưa từng phân tích kỹ càng. Hôm qua cậu làm sao biết tớ đi bệnh viện phá thai? Lúc đó tớ đang đánh nhau với người ta. À không đúng, giao lưu tình cảm. Đang chuẩn bị giao lưu xong, thằng cháu nhà họ Vương chạy tới tìm tớ. Nó bảo cậu đi bệnh viện phá con rồi. Tớ liền chạy tới ngay. Cậu không thấy kỳ lạ à? Một đứa trẻ mới học tiểu học biết cái gì là phá con. Với danh tiếng của cậu trong làng, đứa trẻ nào dám đến gần cậu? Chắc chắn có người lớn truyền tin. Cậu nghĩ Lý Hữu Tài lợi dụng trẻ con truyền tin? Xét theo tình hình hôm qua, trong làng chỉ có Lưu Lạp Mai và Lý Hữu Tài biết. Tớ bị lừa đi bệnh viện. Tớ có lý do nghi ngờ đây là kế hoạch của hai người họ nhằm hãm hại tớ. Nếu tớ không tỉnh dậy kịp từ bàn mổ, kế hoạch xấu xa của họ đã thành công. Cậu tính khí tệ như vậy, chắc chắn sẽ đập phá bệnh viện. Lời của Lý Hữu Tài nếu tớ nghe được, có khi tớ đã bị dọa chạy mất. Dám chạy thì tớ sẽ bẻ chân cậu. Cậu lại đang nói khoác. Rõ ràng không động thủ, lại cứ phải giả bộ mạnh miệng. Ông nội Lý Hữu Tài chính là nghiên cứu thấu cậu và tôi, mới ra chiêu âm hiểm này. Dư Xuyên văn hóa cao, bên trái bên phải đều có thể lực, nói không lại anh ta. Vậy bây giờ tớ đi tìm Lý Hữu Tài tính sổ được chưa? Để hắn làm những trò đê tiện này. Tớ đi lấy dao phay cho cậu. Hắn yếu đuối như gà con ấy. Cậu 3 giây là kết thúc trận đấu. Chém người chưa đến 3 giây. Phần đời còn lại phải ngồi tù. Đợi con lớn lên, tớ dẫn con đi thăm cậu, bảo nó nhớ kỹ. Chính cậu hại nó không thể thi công chức, không thể đi lính, không thể làm quan. Thôi, cậu giống Đường Tăng trong chuyện bình thư quá. Điều này không được, điều kia không được, cứ lại nhảy mãi không ngừng. Cậu bảo phải làm sao? Tớ nhường vị trí cho hắn. Cậu qua đó với hắn. Não tớ đâu có vấn đề. Hắn là kẻ tiểu nhân gian xảo, hèn hạ vô liêm sỉ, bẩn thỉu âm hiểm. 3 đời ăn bám tổ truyền. Kiếp trước không cần hắn, kiếp này không cần, kiếp sau cũng không cần. Với hắn, tuyệt đối không phải thứ tốt đẹp gì. Vậy cậu rốt cuộc muốn làm gì? Tớ thấy cô bình thường ít nói, nhưng trong bụng cũng có nhiều mưu kế đấy chứ. Cứ nói thẳng đi. Hắn trợn mắt nhìn cô. Tớ là vợ cậu. Cậu đừng có một câu lại gọi tớ là tiểu nương môn gì đó. Nghe khó chịu lắm. Bố sống lúc trước cũng hay gọi mẹ như vậy mà. Tớ đang nghĩ, cậu có cách nào để giao lưu tình cảm với hắn không? Nhưng cũng đừng giao lưu quá nhiều. Chỉ cần khiến hắn 10 ngày nửa tháng không xuống giường là được. Đừng đánh gãy tay chân người ta. Tất nhiên, quá trình giao lưu tình cảm này, tớ hy vọng là một chiều thôi. Đừng để hắn phát hiện ra cậu. Ồ, ý cậu là bảo tớ dùng gậy đánh lén à? Lê Hoa gật đầu. Dư Xuyên thấy vậy, cảm giác vui vẻ ngay lập tức. Cậu tiếc tớ rồi. Không phải đâu. Tớ sợ sau này con trai có tiền án. Tương lai không thể. Được. Tiểu nương môn, bảo bối của anh. Cô nói gì cũng đúng. Nghe lời cô, hôm nay cái miệng nhỏ này sao mà dễ thương thế. Dư Xuyên tâm trạng tốt hẳn lên. Muốn trêu chọc Lê Hóa chút. Tiểu tử thúi, ban ngày ban mặt làm gì thế hả?